Thưa, tớ tên là Nguyễn Gia Khánh. Tớ đã nhận lời thách đấu của bạn hát một bài. Tên là Đế Phương. Bây giờ tớ sẽ hát bài đó. Một bậc quân vương mang chung quân khi mình ở đất nước. Có nhiều sáng mai ta xây trong bờ giờ buồn. Ở một thống yêu du nhân gian trong một tay mắt, khiến cho ta say tơ mê là chút đèn đường. Chỉ cao như đáng chiều người thật ta lòng ơi. Chốt mang nguyên tim cho một nam nhân thường. Phận lòng ta có bông hoa thơm môi về cung cấp, khiến em luôn luôn bên ta là mai không buồn. Mà đau ở đâu tên em nghe thấy thậm chí nơi nào. Nhìn về quê hương em muốn tâm tư nỗi lòng biết bao. Một người nam nhân thương vinh không hề mà có là nào. Người lại yêu thương quan tâm hơn ta lắm. Một đêm không chơi được. Thật lệ con vương mất đi nào mà khi nó chưa tàn. Không chơi được. Con không chơi tại vì cứ chán. Chơi là chung mày tính mẹ em mà. Chơi là chung mày tính mẹ là con. Cô C, cảm ơn Gia Khánh nha.